còn sợ chi, còn sợ ai? Người đã dẫn tôi đi trên đồng cỏ xanh gì, người đã dẫn tôi về về bên dòng suối mát. Tôi ăn uống thỏa thuê, thêm sức cho hồn tôi. Nào đường chính tôi theo, cây gậy chúa dẫn đường. Dù vừa suối qua đồi, hoặc qua ngàn tâm tôi đâu có sợ chi, vì Chúa ở cùng tôi. Chúa chăn nuôi tôi còn mà thiếu gì? Chúa bảo vệ tôi, lẽ nào tôi còn sợ chi, còn sợ ai? Người dọn cỗ cho tôi ngay ở trước quân thù. Người đã xứng trên đầu dẫu thơm người lai lá. Sướng thần thơi vì Chúa thương hồn tôi. Chọn cuộc sống dương gian, ân sủng Chúa tuôn tràn. Người là Chúa nhân từ, hằng thương người công chính. Tôi vui sướng thảnh thơi, êm ái thay nhà người.